Chào bạn, sau khi mình đưa ra video có phải mỗi ngày đều bị ngồi sổ, tại vì trong đó mình có nêu ra một khái niệm là tâm lý Jacobin, đó là đưa ra bởi học giả nước Pháp có tên là Gustave Le Bon, có khán giả góp ý mình nói về một cuốn sách khác của ông ấy. Đó là những quy luật tâm lý về sự tiến hóa của các dân tộc. Cái này là phiên dịch của tiếng Việt, mình là tiếp tục phiên dịch của tiếng Anh có tên là Psychology of People, có nghĩa là tâm lý học của dân tộc. Sau khi mình đọc hết rồi, mình rất ngạc nhiên, tại vì nếu là ở Trung Quốc, cuốn sách này chắc chắn là bị cấm xuất bản, tại vì ý tưởng của sách này là phản đối chủ nghĩa xã hội, tức là phản động. Nhưng ở Việt Nam có được phiên dịch và xuất bản. Khi bắt đầu mình nghĩ rằng có lẽ là trong phiên bản tiếng Việt có xóa bỏ những câu nói mang ý tưởng phản động, nhưng sau khi mình tải xuống ebook và xem xét rồi, có phát hiện thực ra không có. Thế chính phủ Việt Nam đã không cấm kỳ rồi, mình thấy mình cũng có thể trực tiếp bàn luận về ý tưởng của sách này. Trong video hôm nay, mình sẽ đầu tiên giới thiệu ý tưởng của sách này, sau đó đưa ra ý kiến cá nhân mình. Sau đó cũng sẽ xem xét mấy vấn đề liên quan, đó là cá tính dân tộc của nước Pháp, Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản. Theo Gustave Le Bon trong sách, dân tộc là một nhóm người có cá tính character giống nhau mà không phải là có huyết thống giống nhau, và đó là hình thành trong một quá trình tích lũy lịch sử lâu dài. Thật ra vào hôm nay, ý tưởng này cũng không có gì cao siêu, nhưng mà trong khi Gustave Le Bon xuất bản cuốn sách này vào năm 1898, châu Âu đang đu trend của thuyết tiến hóa của Darwin. Khi đó có nhiều người tin rằng sự tiến hóa của nhân loại là giống với động vật, tức là thiên nhiên sẽ lựa chọn ra những động vật mà có thể thích ứng với hoàn cảnh hay chiến thắng đối thủ để họ chuyển giao bổ gen. Vì vậy, có thể nói rằng những động vật được sinh tồn trong cơ thể của họ đều có mang bổ gen yếu tố. Vào thế kỷ 19 của châu Âu, có nhiều người áp dụng đạo lý này vào xã hội nhân loại. Họ nghĩ rằng người da trắng có bổ gen yếu tố nhất, vì vậy có thể thực dân toàn thế giới. Và trong người da trắng, người German là yếu tố nhất, tại vì khi đó hai quốc gia mạnh mẽ nhất trên thế giới, nước Anh và nước Đức, đều là thuộc về dân tộc German. Gustave Le Bon là người Pháp, nước Pháp là thuộc về dân tộc Latin, ông ấy chính là muốn phản bác quan điểm này. Theo ông ấy, dân tộc là một nhóm người có cùng nhau trải nghiệm nhiều sự kiện lịch sử hay chịu ảnh hưởng hoàn cảnh giống nhau, cho nên có sinh ra một cá tính giống nhau, không phải là vì có huyết thống giống nhau. Nói đơn giản là chỉ có dân tộc lịch sử historical nation, không có dân tộc huyết thống genetic nation. Tuy nhiên, cá tính của dân tộc cũng có thể là di chuyển cho thế hệ sau, nhưng đó là di chuyển văn hóa mà không phải di chuyển huyết thống. Mấy bạn chú ý, trong ý tưởng của Gustave Le Bon, cá tính là được di chuyển thông qua văn hóa, nhưng ông ấy có đặc biệt phân biệt cá tính với tài trí intellectual. Ở đây mình phải nói rõ một điều là trong phiên bản tiếng Việt, intellectual là phiên dịch thành trí tuệ. Tuy nhiên, tiếng Việt hoàn toàn có tư cách tự phát triển ra ý nghĩa độc đáo của từ Hán Việt. Nhưng đối với cá nhân mình, trí tuệ có thể là phiên dịch cho wisdom, nhưng không nên là phiên dịch cho intellectual. Trong tiếng Trung, trí tuệ là một từ ngữ hoàn toàn tích cực. Ví dụ, nếu có người rất nhỏ nhen nhưng rất thông minh thì không thể nói là có trí tuệ, tại vì nếu có trí tuệ thì sẽ không nhỏ nhen. Trong cách sử dụng của Gustave Le Bon, intellectual là một từ ngữ trung tính. Cả người tốt bụng và người nhỏ nhen đều có thể có intellectual. Vì vậy, nếu để mình sử dụng trí tuệ để phiên dịch intellectual thì mình thực sự cảm thấy kỳ lạ. Cho nên xin để mình sử dụng một từ ngữ khác, đó là tài trí. Trong tiếng Việt cũng có sử dụng. Một người có tài có trí nhưng không nhất định là người tốt bụng. Quay trở về nội dung chính, theo Gustave Le Bon, một dân tộc sẽ phát triển hay suy tụi, đó là do cá tính của dân tộc này quyết định, mà không phải là do tài trí của dân tộc này quyết định. Tại vì trong lịch sử có nhiều dân tộc có trình độ văn hóa cao hơn, nhưng cuối cùng bị dân tộc Manji thay thế. Ví dụ, người La Mã bị người German thay thế. Sở dĩ người La Mã bị thay thế, chúng ta không thể nói rằng tại vì người La Mã thiếu tài trí, chỉ có thể nói cá tính của người La Mã có suy đổi. Cũng có ví dụ là hai dân tộc có tài trí bằng nhau, nhưng mà một dân tộc có thể bị một dân tộc khác chinh phục. Ví dụ người Anh và người Ấn Độ có tài trí bằng nhau, nhưng người Anh có thể thống trị Ấn Độ. Đó là vì cá tính của người Anh là khác biệt với người Ấn Độ. Thế cá tính của một dân tộc cụ thể là gì? Trong sách, Gustave Le Bon có nêu ra nhiều ví dụ cho rằng nếu một dân tộc thực sự có cá tính của chính mình thì khi họ hấp thu văn hóa ngoại lai, đặc biệt là
hình thức nghệ thuật của dân tộc khác. Ngay cả họ sẽ mô phỏng người ta, nhưng họ sẽ biểu hiện ra tính cách hay khí chất độc đáo của chính mình.